chiến lợi phẩm tử linh chi của Diệp Lăng cùng sủng thú tiến sâu vào trong bí cảnh. Ngày đầu tiên, ngày thứ hai, rồi ngày thứ ba, Diệp Lăng trải qua những trận chiến vô cùng ác liệt, dùng xiềng xích bắt chó những con chim đang bay để nấu món chim quay, chiến đấu giữa 7 kinh công 4 tay thật hăng say, rồi bị đàn khỉ lửa đuổi dí, chạy tụt cả quần. Lúc này đột nhiên đồng hồ trên tay Diệp Lăng thông báo, cửa bí cảnh sắp mở ra, hiện tại đã đến lúc phải trở về rồi. Nhìn huyết u và phượng cửu, đánh giá thực lực một lượt, lần lượt là nhị giai nhị cấp và nhị giai tam cấp. Qua quá trình lịch luyện lần này, quả thực là thu hoạch không nhỏ. Thu xếp xong xuôi, Diệp Lăng bước qua cánh cổng trở về học viện. Tại phòng hiệu trưởng, lúc này giáo viên chủ nhiệm lớp của Diệp Lăng tên là Cao Ngọc lên tiếng. Hiệu trưởng, thông tin từ người quản lý bí cảnh báo cáo rằng khu rừng bí cảnh bậc 2 đã bị đốt cháy bởi nghiệp hỏa, thảm thực vật bị tàn phá rất nghiêm trọng, cần nhiều thời gian để phục hồi lại nguyên trạng như ban đầu. Hiệu trưởng đang cầm của cầu pha lê trên tay, mân mê nói nhẹ nhàng đáp. Sao lại thế? Cô Cao Ngọc nói tiếp, dựa theo báo cáo của quản trị viên, trước đó chỉ có một nam sinh bước vào bí cảnh này, đó chính là Diệp Lăng, tân sinh mới của trường. Hiệu trưởng đưa tay lên cầm suy nghĩ, Diệp Lăng sao? Có chút thú vị. Rồi hiệu trưởng cất tiếng nói, yêu cầu quản trị viên đóng cửa nơi bí cảnh này trước và cử nhân viên phục hồi bí cảnh đến để xử lý. Cô Cao Ngọc nói, rõ. Vậy hiệu trưởng, tân sinh Diệp Lăng này nên trừng phạt như thế nào? Hiệu trưởng nói, không, đừng trừng phạt cậu ta, tôi có sự sắp xếp của riêng mình. Chuyển cảnh, trên sân trường Diệp Lăng trở về trước sự bàn tán của rất nhiều người. Nhìn kìa, hắn ta không phải là Diệp Lăng đấy sao? Đi xem idol nổi tiếng khắp các trường nào, là người làm mưa làm gió gây bão mạng hiện nay. Các trang tạp chí hát đang nhắc đến anh ta đó. Nam sinh viên đầu tiên của trường Chu Tước, vào ngày đầu tiên đến trường đã bước vào bí cảnh. Ôi, trông anh ấy còn ngon dai hơn trong ảnh. Cảm thấy, có phải tôi yêu không? Nhìn ba em gái đang đều đứng trước vẻ đẹp trai này của mình, anh vừa đi vừa gãi đầu. Sau này sẽ không đi đến chỗ nhiều người để bị nhìn như sinh vật lạ chứ? Thật đúng là có chút không quen lắm. Do hệ thống còn đang thu thập thông tin, tốc độ mạng đang đứt cáp quang nên chậm quá. Giờ bảng thông tin mới hiện nên, hoàn thành nhiệm vụ và khám phá bí cảnh bậc 2, đạt được thưởng linh kỹ, chân thực trì nhãn, linh lực kết tinh x5, kinh nghiệm trị kết tinh x5, chân thực trì nhãn với khả năng nhìn thấy dữ liệu về bất kỳ mục tiêu nào. Mỗi giây tiêu hao 20 điểm linh lực, không cách nào thăng cấp. Xem ra chân thực trì nhãn này có chút hay, mặc dù thông qua hệ thống cũng có thể tra được tài liệu, nhưng là rất nhiều thứ số liệu thông tin cũng không hoàn chỉnh. Tay anh đỡ chiếc lá rụng, thử test qua chân thực trì nhãn này xem sao. Lúc này linh lực -5, thông tin hiện ra, tên, phong đỏ, giới thiệu, cây đã hơn 30 năm tuổi và đặc biệt rằng những chiếc lá mùa thu luôn tồn tại. Rồi ánh mắt hướng sang một cô gái đối diện, tiêu hao linh lực -5, tên họ Vương Lăng Vũ, tuổi tác 19 tuổi, cấp bậc nhất giai cửu cấp, linh lực trị giá 600 phần 900, linh kỹ, linh lực xiềng xích cấp 1, linh lực lá chắn cấp 1, linh sủng, Long huyết sư, nhất giai cửu cấp, chiều cao 1,6 mét, số đo 3 vòng. Xem đến đây thanh niên giật mình, ô là trời, số đo 3 vòng còn có, thế này chả phải là thời tới rồi sao? Nhưng tiêu hao mỗi lần 5 điểm linh lực của thực rất tốn. Thôi chuồn lẹ thôi, nắm nhiều sợ người ta tưởng dê xồm. Cô em này đang khoe đường cong gợi cảm thì thấy Diệp Lăng chuồn nhanh thế, trong đầu có 10 vạn câu hỏi vì sao luôn. Thế, lúc này Diệp Lăng cũng đã đến chỗ cô Hồng Tụ, trao hỏi xong, Hồng Tụ hỏi Diệp Lăng, vừa đi ra khỏi bí cảnh, cảm nhận thế nào? Diệp Lăng gãi gãi cái đầu, cũng cảm thấy khá tốt. Rồi Diệp Lăng thấy chỉ có Hồng Tụ ở đây, rồi anh hỏi tiếp, nhưng mà tại sao hai bạn học sinh kia không đến vậy cô? Hồng Tụ tươi cười, à, tôi có chuyện muốn nói với em. Hiệu trưởng vừa nói chuyện với tôi rồi, đã quyết định cho em trực tiếp vào lớp năm 2, rồi đưa cho Diệp Lăng cái thẻ. Năm 2 sẽ có nhiều nhiệm vụ thực tế hơn, vì vậy em cần chuẩn bị một số vật liệu thiết bị. Đây là tiền thưởng nhập học đã hứa với em trước đây. Địa chỉ trên là địa chỉ Thánh Thành, thiết bị và tài liệu nổi tiếng nhất của Thiên Vũ Các. Em có thể đến đó và mua các thiết bị, vật liệu cần thiết. Giờ tôi sẽ đến gặp giáo viên chủ nhiệm năm 2 để sắp xếp nhiệm vụ cho em. Căn Thiên Vũ Các, em giờ chỉ có thể tự mình đi thôi nhé. Diệp Lăng cũng giật mình, ngỡ ngàng, vừa vào học đã được vào lớp năm 2, ra khỏi bí cảnh tiền đã về túi, nhận được tờ giấy ghi địa chỉ. Diệp Lăng chào cô Hồng rồi rời đi. Đi cả nửa ngày, cuối cùng Diệp Lăng cũng đến nơi. Nơi này nó như một tòa cung điện vậy. Bước vào bên trong, một cô nhân viên đeo kính ra chào đón. Chào mừng bạn đến với Thiên Vũ Các, bạn cần giúp đỡ gì không? Diệp Lăng cũng lịch sự nói, vâng, xin chào, tôi muốn mua một số tài liệu, bây giờ tôi cần tìm ai? Cô đeo kính trả lời, sảnh bán hàng ở tầng 2. Rồi cô chặn anh lại, nhưng tôi muốn hỏi một chút, cậu có phải là học sinh của học viện Chu Tước không? Vâng, tôi là học sinh của học viện Chu Tước. Cô đeo kính mặt mèo mó, chặn răng dù lại, từ từ, chậm đã, nhưng theo như tôi được biết, học viện Chu Tước chỉ nhận nữ sinh, và rõ ràng là cậu đang nói dối. Tôi xin lỗi, nhưng Thiên Vũ Các không bao giờ giao dịch với những người không rõ danh tính. Xin anh về cho. Diệp Lăng nói cả nửa ngày, nhưng cô nhân viên này làm việc rất khắt khe, không cho anh vào và đuổi anh đi. Diệp Lăng cũng hạn hán lời không biết làm gì hơn. Đang lúc cãi vã, thì đột nhiên một người từ bên trong đi ra. Người này là đại tiểu thư của Thiên Vũ Các, Trần Mộng Giao, thân hình cứ gọi là mờ lem, không chê vào chỗ nào được. Mời 500 anh em cùng thẩm nhé. Lúc này thông tin độ tuổi của Trần Mộng Giao cũng được hiện ra. Tên: Trần Mộng Giao, tuổi: 20 tuổi, cấp độ: tam giai ngũ cấp, linh lực giá trị 6000 trên 6000, linh kỹ: linh lực xiềng xích cấp độ 2, linh lực lá chắn cấp độ 2, phi tường hỏa vũ, linh sủng: hỏa dực long, kiếm: tam giai ngũ cấp, bôn lôi bào hy hữu, nhị giai cửu cấp, độc vụ đằng hy hữu nhị giai ngũ cấp, chiều cao 1 63 m, số đo 92 62 87. Trần Mộng Giao đi ra hỏi Diệp Lăng, cậu là Diệp Lăng? Cô nhân viên đeo kính chạy đến nói, tiểu thư, tên dối trá này nói rằng anh ta là học sinh của học viện Chu Tước, tôi đang đuổi anh ta đi. Đứng trước quái vật ba đầu, khí thế áp bức quá. Diệp Lăng ngượng ngùng quay đầu đi. Đúng rồi, tôi là Diệp Lăng,
rồi lòng đánh giá, tôi chỉ mới 20 tuổi, cấp bậc tam giai ngũ cấp, khúc nào ra khúc lấy, vòng nào ra vòng đấy, chả chê vào đâu được. Trần Mộng Giao liếc nhìn cô nhân viên, cô Triệu, xin lỗi bạn học này. Cô Triệu này giật mình, tưởng nghe nhầm, thốt lên, cái gì? Trần Mộng Giao nói tiếp, anh ấy thực sự là sinh viên năm nhất trong trường đại học của chúng tôi, và anh ấy là người con trai duy nhất trong trường. Cô Triệu giật mình, cái gì? Học viện Chu Tước lại có thể tuyển chọn nam sinh? Trần Mộng Giao quay người rời đi. Cô Triệu, nên cập nhật thông tin đi, người tối cổ quá rồi. Xin lỗi anh ta trước, rồi đưa anh ta trực tiếp đến văn phòng của tôi. Cô Triệu được phổ cập thêm kiến thức, giác tỉnh liền, đầu cúi như bồ củi. Thưa ngài, tôi xin lỗi, là ta có mắt không tròng, xin ngài tha thứ. Tôi xin lỗi, đại nhân xin hãy tha thứ cho lần thất lễ vừa rồi. Nhìn cô nhân viên bồ củi ác quá, Diệp Lăng cũng đến ngại. Được rồi, tôi tha thứ cho cô, tôi đến đây để trao đổi một số vật phẩm. Bây giờ chúng ta đi được chưa? Nhận lời anh, cô nhân viên dẫn anh đến phòng làm việc của đại tiểu thư Trần Mộng Giao. Trong phòng Trần Mộng Giao sau khi thấy Diệp Lăng liền khen ngợi, mắt long lanh đưa tay lên chào. Bạn học Diệp Lăng, trông cậu đẹp trai hơn trong ảnh đấy. Tên tôi là Trần Mộng Giao và tôi cũng là học sinh của học viện Chu Tước, nhưng tôi đang học năm 3. Diệp Lăng kính cẩn nói, ôi, tiền bối Trần Mộng Giao, xin chào đàn chị. Đừng gọi tôi là tiền bối, tốt hơn hết cô nên gọi tôi trực tiếp bằng Mộng Giao là được rồi. Ô, vậy thì tôi sẽ gọi là Mộng Giao. Trần Mộng Giao quay qua đi vào trong rồi nói, anh đang bán những vật liệu gì? Lấy ra đây đi, đảm bảo thiên vũ các của gia tộc chúng tôi thu mua vật phẩm với mức giá tốt nhất cho bạn. Rồi Diệp Lăng mang chiếc nhận ra chữ vật ra để các bạn thấy hay hãy like và đăng ký kênh giúp mình nha, để mình có động lực ra tiếp khi có tập mới nhất. Cảm ơn các bạn yêu.